Ta yêu nhau đã rất lâu, đau thương hạnh phúc cũng nhiều. Trải qua rồi mới hiểu yêu nhiều bao nhiêu, xa nhau ta mới biết cần nhau. Anh yêu em nhiều biết mấy, còn tim em tự cảm thấy thế giới nơi anh khác xa bên ngoài. Hãy cho anh hôm nay được nói. Tôi thương vợ tôi nhất, tôi yêu vợ tôi nhất. Trên cả trái đất anh đâu ai bằng vợ tôi. Trên cả thế giới anh tìm đâu ra một người. Em yêu tôi hơn chính bản thân em. Mai sau dù gian khó, em ơi đừng lo lắng. Anh sẽ vẫn cố gắng cho em được bình yên. Vì anh muốn thấy ánh mắt em luôn rạng ngời, để mỗi sớm mai thức dậy và nói anh yêu em. Hôm nay được nói wow, wow. Tôi thương vợ tôi nhất, tôi yêu vợ tôi nhất. Trên cả trái đất ấy đâu ai bằng vợ tôi. Trên cả thế giới ấy tìm đâu ra một người. Em yêu tôi hơn chính bản thân em. Mai sau dù gian khó, em ơi đừng lo lắng. Anh sẽ vẫn cố gắng cho em được bình yên. Vì anh muốn thấy ánh mắt em luôn rạng ngời, để mỗi sớm mai thức dậy và nói. Tôi thương vợ tôi lắm, tôi yêu vợ tôi nhất. Trên cả trái đất ấy chẳng ai bằng vợ tôi. Trên cả thế giới ấy tìm đâu ra một người. Em yêu tôi hơn chính bản thân em. Mai sau dù gian khó, em ơi đừng lo lắng. Anh sẽ vẫn cố gắng cho em được bình yên. Vì anh muốn thấy ánh mắt em luôn rạng ngời, để mỗi sớm mai thức dậy và nói anh yêu em.
em đến với tôi, đời hồng tươi thắm trên bờ môi. Từ khi em đến bên tôi, dậy bao khúc hát yêu đời. Từ nay thôi hết câu là lời. Trái tim đong đầy bao nỗi khát khao, bước chân em về quên theo nỗi nhớ. Ngàn mây lung linh nhẹ đưa lối, mỗi duyên tình ơi xin dừng lại để nghe chim hót. Vội. Từ khi em đến với tôi, một ngày có biết bao buồn vui. Từ khi em đến bên tôi, là bao rắc rối trong đời. Mà sao vẫn cứ yêu người ơi. Cả lưng cho giờ nhà, cả nhau rú bạn nhậu chơi. Thấy
ông Ngô Văn Hoạt. Xin được trân trọng kính mời hai bác bước về sân khấu để ra mắt quý khách. Chào đón hai vị đại diện của hai gia đình hai họ Tàu bước về sân khấu ạ. Và giờ đây xin được mời quý vị của chúng ta hãy cùng hướng mắt về cổng hoa để cùng chờ đón đôi tên gia nhân đẹp nhất trong ngày hôm nay, tân lang Kim Sơn và tân nương Thiên Trang sẽ cùng nhau bước về sân khấu. Xin quý vị cho một tràng pháo tay thật lớn và thật dài để chào đón đôi tên gia nhân của chúng ta. Đến đây để tham dự buổi lễ tân hôn của gia đình chúng con, xin được trân trọng kính chào ạ. Vâng, và chúng tôi đã nhận thấy chú rể Kim Sơn cùng cô dâu Thiên Trang đang cùng tay trong tay rất là hạnh phúc bước về lâu đài đăng quang của mình. Chào đôi bạn trẻ của chúng ta quý vị. Tàu cùng cô dâu và chú rể xin được trân trọng kính mời gia đình của chúng ta hãy cúi đầu thay cho lời chào ạ. Và kính thưa quý vị, và giờ đây con xin được trân trọng kính mời cha Đa Minh, cha giáo xứ cả chánh xứ Kẻ Sạch sẽ bước về sân khấu để làm lễ của anh cho chúng con ạ. Xin được trân trọng kính mời cha Đa Minh ạ. Cha Đa Minh sẽ bước về sân khấu để làm phép của anh cho chúng con. Xin quý vị cho một tràng pháo tay để chào đón cha Đa Minh quý vị ơi. Kính thưa chúc mừng đã tình cựu quý cụ ông bà trẻ em quý khách mời, tôi hiện diện ở đây để cho biết cùng với lại hai gia đình thông gia đặt được các đôi bàn trẻ để chúng tôi tình tạ ơn Chúa. Xin Chúa ban muôn phúc lành cho hai gia đình thông gia, tất nhiên là cho đôi bạn trẻ, và cảm ơn lời mời chúng tôi đã đến đây để tham dự ngày vui của đôi bạn cũng như của gia đình. Trong tâm tình giáo xứ thì cũng được cảm ơn bạn Sơn phục vụ trong ban chấp của giáo xứ, đặc biệt là phục vụ trong đại lễ tuần hóa phục sinh vừa qua. Giờ đây hiện diện xin Chúa ban muôn ơn và xin Chúa chúc lành thánh hóa của anh cho chúng ta. Nhân dân cha và con và thánh thần, amen. Lạy Chúa, xin Chúa chúc lành cho chúng con và những quả ân cho lòng quả đại Chúa thương ban cho chúng con hiện dùng nên ngày chúng con họp mặt
dự tiệc thần hôn của đôi bạn Kim Sơn và Thiên Trang hôm nay. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con, gia đình Trang và con và Thánh Thần. Amen. Xin chúc mừng và xin kính chúc mọi người con đẹp nhau. Vâng, con xin được thay lời cho hai gia đình hoa tập hay họ tập xin được gửi lời cảm ơn cha rất là nhiều đã đến đây tham dự và làm lễ của anh cho chúng con. Xin được cảm ơn cha rất nhiều. Và kính thưa quý vị, không có niềm vui nào cho bằng niềm vui của ngày hạnh phúc, và không có hạnh phúc nào cho bằng hạnh phúc của ngày kết hôn. Ngày hôm nay đây quả thật là ngày vui, ngày hạnh phúc đối với anh chị Kim Sơn và Thiên Trang. Và trong giây phút này thì xin được trân trọng kính mời vị đại diện về phía họ nhà trai là ông Lỡ Quốc Thành sẽ có đôi lời phát biểu đến với quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Trọng kính cha đa mình chính sứ của Giáo xứ Cái Sạc, con viên hai họ cùng tất cả quý vị quan khách đang hiện diện trong buổi tiệc ngày hôm nay. Lời đầu tiên con xin thay mặt cho đại diện họ nhà trai gửi lời chúc sức khỏe đến quý cha, quý vị quan viên hai họ và tất cả quý vị quan khách đang hiện diện nơi đây một lời chúc sức khỏe thật đầm ấm. Hai bạn trẻ Kim Sơn và Thiên Trang sau một thời gian tìm hiểu, hai bạn đã chính thức trở thành vợ chồng với nhau trong thánh lễ tại giáo xứ Phúc Long vào chiều ngày hôm qua. Và hôm nay sự hiện diện của quý vị tại buổi tiệc ngày hôm nay thật đông đủ như một lời chúc phúc đến cho tình yêu của đôi bạn trẻ trong ngày vui của các bạn hôm nay. Xin thay mặt cho gia đình trân trọng cảm ơn thịnh tình của quý vị đã dành cho hai đôi bạn trẻ và hai bên gia đình của chúng tôi. Xin chúc sức khỏe tất cả và chúc quý vị một buổi trưa thật là vui vẻ và ngon miệng. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, con xin được cảm ơn những lời phát biểu rất là chân tình về phía họ nhà trai. Và sau đây con xin được trân trọng kính mời bác Ngô Văn Hoạt là vị đại diện của họ nhà gái cũng sẽ có đôi lời phát biểu. Xin được trân trọng kính mời bác. Trọng kính cha Đà Minh, quý thưa quý đại diện, quý chúc quý quan khách và các bạn trẻ trong bầu không khí vui tươi phấn khởi với phong tục tập quán của dân tộc Việt Nam mang đậm đà bản sắc dân tộc, hôm nay chúng tôi rất hân hoan được hiện diện nơi đây trong ngày lễ thành hôn của Kim Sơn và Thiên Trang. Lời đầu tiên chúng tôi xin được gửi tới quý vị và các bạn trẻ lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất của gia đình họ nhà gái chúng tôi. Thương thương kính thưa quý vị, người ta sinh ra lớn lên và mỗi người tự chọn cho mình một bậc sống. Người thì chọn bậc sống tu trì, kẻ khác lại chọn bậc sống lứa đôi. Vâng, Kim Sơn và Thiên Trang cũng không ngoài quy luật đó. Thế rồi cả hai đã chọn con đường hôn nhân. Sau một thời gian dài suy nghĩ tìm hiểu và cầu nguyện dưới sự so sánh của hướng dẫn của Chúa Thánh Thần, cả hai đã nhận thấy có những điểm tương đồng ý hiệp để có thể chung sống với nhau. Và từ đó đã nảy nở một tình yêu trong sáng. Được sự chấp thuận của cha mẹ hai bên, Kim Sơn và Thiên Trang đã quyết định đi đến đích cuối cùng của tình yêu, đó là hôn nhân. Và vào lúc 17:30 chiều qua tại thánh đường giáo xứ Phúc Long, Kim Sơn và Thiên Trang đã cùng tiến lên bàn thánh và đã chính thức cầm tay nhau để nói lên sự ưng thuận sẽ chung sống với nhau cho đến trọn đời, cho dù có được giàu sang phú quý hay phải ốm đau nghèo khó. Trước sự chứng giám của linh mục chủ tế của hai họ và của cộng đoàn dân xứ, như vậy về tôn giáo, Kim Sơn và Thiên Trang đã chính thức trở lên vợ thành chồng trước mặt Thiên Chúa và giáo hội. Còn về giáo hội, hôm nay ngày 25/4/2021, ngày mà cả gia đình Phạm Ngô đã chọn để làm lễ thành hôn cho Kim Sơn và Thiên Trang, chúng tôi rất hân hoan được hiện diện nơi đây trong ngày lễ thành hôn của Kim Sơn và Thiên Trang. Xin được đại diện cho họ nhà gái chúng tôi xin được chân thành cảm ơn. Và con xin được cảm ơn những lời phát biểu rất là chân tình về phía họ nhà gái. Và giờ đây con xin được mời hai vị đại diện của chúng ta hãy trao cho nhau những cái bắt tay để kết tình thông gia. Con xin được mời hai bác ạ. Vâng, con cũng xin được mời hai bác bước về phía những mặt tiền để cùng sự vui với gia đình của chúng con. Và thưa quý vị, và tiếp theo xin được trân trọng
kính mời đôi bạn trẻ của chúng ta bước đến tháp diều để cùng khơi những chiều diều hồng trong ngày hồng phúc của mình. Bắt đầu buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, xin được mời hai bạn ạ. Kính mời đôi bạn trẻ của chúng ta dâng ly rượu đầu tiên dâng lên cho cha mẹ của mình. Trở thành một gia đình mới, một hạnh phúc mới và một tương lai mới. Xin được thay mặt cho hai gia đình, xin được cảm ơn quý vị đã bớt chút thời gian đến đây để chung vui. Và xin được chúc cho hai gia đình có dâu hiền rể thảo. Và chúc cho đôi vợ chồng mới trong năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê.
Và giờ đây xin được mời cô dâu và chú rể của chúng ta bước xuống những bàn tiệc để nhận những lời chúc từ quý khách và chụp những tấm hình lưu niệm, giữ lại những khoảnh khắc đẹp nhất trong ngày hôm nay của đôi bạn. Từ lâu rất lâu, nhưng đến vừa rồi anh mới ngỏ lời. Khi mùa lúa chín anh sang nhà giúp mẹ cha em không nề hà, dẫu nóng trưa hè nắng sạm giá. Mẹ anh ưng em nhiều lắm anh càng thương hơn, đi ra đi vào chẳng biết nói sao bây giờ. Đêm nay hát đình ở làng bên, em có đi không để anh qua nhà thưa với mẹ cùng cha. Để từ ngày đó anh và em thành một đôi, khắp xóm ngoài làng đều khen đôi mình đẹp. Anh cười nhiều hơn em biết không, xuân này mẹ cha anh sang nhà em để xin cao trầu cho mình ở chúng em ha. Mình cưới em nhé xuân này để năm sau, nhà thêm tiếng tre thơ tập bi bô. Ta cùng với nhau trong vườn rau, ruộng lúa vườn cây xanh màu. Anh chăm cày bừa em nhanh tay hai, nhà mình sẽ no. Từ lâu rất lâu, nhưng đến vừa rồi anh mới ngỏ lời. Khi mùa lúa chín anh sang nhà giúp mẹ cha em không nề hà, dẫu nóng trưa hè nắng sạm giá. Mẹ anh ưng em nhiều lắm anh càng thương hơn, đi ra đi vào chẳng biết nói sao bây giờ. Đêm nay hát đình ở làng bên, em có đi không để anh qua nhà thưa với mẹ cùng cha. Để từ ngày đó anh và em thành một đôi, khắp xóm ngoài làng đều khen đôi mình đẹp. Anh cười nhiều hơn em biết không, xuân này mẹ cha anh sang nhà em để xin cao trầu cho mình ở chúng em ha. Mình cưới em nhé xuân này để năm sau, nhà thêm tiếng tre thơ tập bi bô. Ta cùng với nhau trong vườn rau, ruộng lúa vườn cây xanh màu. Anh chăm cày bừa em nhanh tay hai, nhà mình sẽ no. Để từ ngày đó anh và em thành một đôi, khắp xóm ngoài làng đều khen đôi mình đẹp. Anh cười nhiều hơn em biết không, xuân này mẹ cha anh sang nhà em để xin cao trầu cho mình ở chúng em ha. Mình cưới em nhé xuân này để năm sau, nhà thêm tiếng tre thơ tập bi bô. Ta cùng với nhau trong vườn rau, ruộng lúa vườn cây xanh màu. Đôi ta một lòng bên nhau cho đến bạc đầu răng long.
người về đây có gì chú bác anh em gần xa. Đây đó vang tiếng đàn tiếng ca tưng bừng chúc mừng tình ta. Hân hoan một đàn em bé rước mâm khăn hồng khung khính đùa vui. Trên tay em vòng hoa cưới thắm tươi bên người như hé môi cười. Rồi chú rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh. Ngựa ô rước dâu sẵn sàng thiếp lên kiệu vàng theo chàng về dinh. Guys.
con câu tươi, con thơ hai đứa ra đời, em thêm gánh nặng nhọc nhằn hơn xưa. Sớm chiều qua bóng cây sâu, ngồi bên mái lá nghe con nói cười. Tôi thương vợ tôi những ngày đói no chung lòng, tôi thương vợ tôi những lần đi biến mồ côi, tôi thương vợ tôi xin suốt đời yêu em mãi thôi. Xin nghĩ vào tim nghĩ vợ chồng muội mặn. Sẵn rồi
giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm pháp cưới cuối năm thêm người. Every night my father says,
vườn vẹn nguyên đông đầy, hết bao lo lắng quên hết đắng cay, rồi ngày mưa rơi sẽ qua. Xin được cảm ơn quý vị rất nhiều và giờ đây xin được mời quý vị cùng đến với giọng ca của chú Dũng qua một ca khúc tự chọn. Xin được mời chú Dũng bước về sân khấu thể hiện ca khúc của mình ạ. Và ngày hôm nay chương trình của chúng ta là chương trình karaoke, cho nên là quý vị rất là dễ thể hiện những ca khúc của mình. Một lần nữa xin được mời chú Dũng bước về sân khấu. Xin quý vị cho chú Dũng một tràng pháo tay thật lớn đừng quý vị ơi. Xin chân trọng chào quý vị. Kính thưa quý vị xa gần có mặt trong ngày vui hôm nay. Hôm nay thật là một ngày vui. Vui vì một tình yêu được lên ngôi, vui vì hai cháu Sơn Trang được nên một, và vui nhất hôm nay là cuộc sống mai kia sẽ nên một trong một tình yêu cả một đời với nhau. Chúng ta hôm nay mừng một ngày thật vui, và hôm nay một tình yêu và cuộc sống luôn luôn gắn liền với nhau. Cuộc sống và tình yêu luôn luôn đi đôi với nhau, vì không ai sống mà không yêu. Tình yêu làm nên tất cả, và tình yêu luôn luôn làm cho cuộc sống bắt đầu phát triển. Hôm nay chúng ta nhận ra một tình yêu được thăng hoa, một tình yêu luôn luôn lớn lên và phát triển mạnh mẽ. Ngày mai kia chúng ta sẽ gặp gỡ nhau và đi cùng nhau trong một mục đích. Hôm nay cũng là nhận ra mỗi người chúng ta bước vào tình yêu là phải vươn lên để nhận thấy rằng mình phải vượt lên chính mình, vươn lên để thấy rằng có một tình yêu đang đi theo với chúng ta, là một tình yêu Kitô mà chúng ta hành dấn thân. Đó là chân lý cuối cùng mà và cùng đích của mỗi người chúng ta. Hôm nay trong tinh thần bước đi theo tình yêu Kitô, một đường tốt lành mà chúng ta tôn kính hôm nay, chúng tôi xin góp vui một nhạc phẩm Bước Tình Hồng để chúc cho cô dâu sức khỏe và một sức mạnh của tình yêu để cùng nhau dẫn bước đi trên con đường Kitô. Đó là chân lý và là lẽ sống của người chúng ta. Tình yêu chúng ta lan rộng khắp
Anh đứng đó, em có hay lòng anh mãi thương?
sông thuyền thì chung một bên đó. Em biết không, ngoài khơi xa bão táp có biết bao con thuyền phải lên đây về bên anh không ồn ào sóng cả chỉ hiền hòa yên ắng tận tình anh. Thank you.
Now and live to two. I never felt
Chiều vàng xưa bên dòng sông, phút giây bơ ngỡ ban đầu.
đời nhau. Trong đời luôn mau đôi quay, trái tim anh vẫn yêu người. Tình thật là em chưa đến anh, chỉ mong anh mãi bên đời. Chọn lời thề mãi đây có nhau, sẽ yêu đến muôn ngàn sau. Tôi yêu em.
từng đêm nhớ em. Tôi lang thang ngày một gần em. Tôi không tin rằng trong giấc mơ em bên ai không phải là tôi. Vâng, kịch vui thì còn dài. Tuy nhiên, bên quý vị hòa nhạc gái cũng có một số việc cần phải thu xếp. Nên bây giờ đại diện bên gia đình nhà gái muốn có đôi lời với khán phòng và từ phòng tiệc chúng ta hôm nay trước khi gia đình nhà họ gái có từ xin ra về. Xin mời đại diện quý vị hòa nhạc gái. Kính thưa vị đại diện, quý vị khách quý và các bạn trẻ, cuộc vui nào cũng phải khởi hồi rất tốt. Vâng, hôm nay hòa nhạc gái chúng tôi rất hân hoan được hiện diện ở đây trong ngày lễ tổng hôn của Kim Xuân và Kim Trang. Và giờ đây chúng tôi đã đủ rồi và xin phép được cứu từ ra về. Và trước khi ra về, chúng tôi cũng xin cầu chúc cho tình thông gia giữa hai gia đình Phạm Ngô càng ngày càng đoàn kết gắn bó. Và đặc biệt xin cầu chúc cho tình yêu của Kim Xuân và Kim Trang tất cả mọi ngày trong cuộc sống ngày nào cũng vui vẻ và hạnh phúc như ngày hôm nay. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn vì đại diện cùng quý tập đoàn nhà trai đã dành cho nhà gái chúng tôi một cuộc tiếp đón vô cùng nồng hậu và một bữa ăn thật thịnh soạn. Chúng tôi xin được chân thành và kính chúc quý vị một bữa tiệc tràn đầy niềm vui và ngon miệng. Xin cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn vị đại diện của hòa nhạc gái. Tôi cũng xin thay mặt cho gia đình hòa nhạc trai xin cảm ơn sự chân thành gửi gắm của quý vị cho cháu Thiên Trang đã đến để làm dâu trong gia đình của chúng tôi. Trong quá trình tiếp đón tại buổi tiệc cũng như trong các nghi thức vừa qua, nếu có gì sai sót thì xin quý vị cũng bỏ qua. Và chúng ta cầu chúc cho đôi bạn trẻ với một mái ấm gia đình mới luôn luôn tràn đầy sức khỏe, sống vui vẻ, hạnh phúc. Và xin cầu chúc cho tất cả mọi quý vị tham dự buổi tiệc hôm nay sức khỏe dồi dào và luôn luôn được hạnh phúc, vui vẻ. Xin chân thành cảm ơn. Dù mai ấy ta đâu quên được nhau, ta
cho tình ta và bao ước vọng, cho mong mơ tình em ơi, vì ta đã hứa mãi không rời xa. Mang lại hơi
ta đến bên nhau. Cho qua đi những tháng năm cô đơn, con tim say chỉ muốn yêu đương. Dù ta và em là hai kẻ xa lạ, nồng ở đâu một lần là định mệnh, chỉ một lần mà tình mãi không phai. Nồng ở đâu một lần đã trao nhau là trọn đời, ta mong sao nhớ sao đêm định mệnh. Ta nào biết em ở đâu, em là ai trên cuộc đời này để chúng ta. Chọn cô đơn, tôi chia anh chọn cô đơn.
Huh!
giọt sương nắng mai lấp lánh chính trong trên nụ hoa hồng. Có những lúc tình là con suối mát gội sạch đời ta vết những ngày qua. Lúc ta hôn nhau lòng không dối gian, tình là giọt sương chính trong nồng nàn. Khi ta chân thành hôn nhau thứ tha, tình là suối mát gội sạch đời ta. Hãy cho nhau nụ hôn trong ngần để đường trần này luôn xanh ngát. Hãy cho nhau nụ hôn trong ngần để đường trần luôn tươi sáng dễ thương. Tình là ngàn muôn ánh sao lấp lánh lung linh cho đời muôn màu. Có những lúc tình là cơn gió man dọn sạch bụi đời nỗi đau nhẹ vơi. Lúc ta hôn nhau lòng bay vút ca, bay vút ca. Tình là trăng sao xua đêm rụng vỡ. Khi ta ôm đời hôn trên nỗi đau, tình là gió mát dịu xanh đời nhau. Hãy cho nhau nụ hôn trong ngần để đường trần này luôn xanh ngát. Hãy cho nhau nụ hôn trong để đường trần luôn tươi sáng dễ thương. Ánh sao lấp lánh lung linh cho đời muôn màu. Có những lúc tình là cơn gió man dọn sạch bụi đời nỗi đau nhẹ vơi. Lúc ta hôn nhau lòng bay vút cao, bay vút cao. Tình là trăng sao xua đêm dục vọng. Khi ta ôm đời hôn trên nỗi đau, tình là gió mát dịu sạch đời nhau. Hãy cho nhau nụ hôn trong ngần để đường trần này luôn xanh ngát. Hãy cho nhau nụ hôn trong để đường trần luôn tươi sáng dễ thương. Hãy cho nhau hãy nụ hôn trong ngần để đường trần này luôn xanh ngát. Hãy cho nhau nụ hôn trong ngần để đường trần luôn tươi sáng dễ thương.
Cho dấu yêu không bao giờ phai.